Mến chào các anh chị, hôm nay Hiền sẽ chia sẻ 2 mẫu bông gió mà lấy ý tưởng từ ruộng bậc thang ở miền Bắc của đất nước Việt Nam. Thì với cái mẫu gạch bông gió này, các anh chị có một bộ đôi là nhìn ở bên trong là nó là một cái hình vuông và hình tròn, và tạo những cái bậc thang từ cao đến thấp, cho nên là ứng dụng ở trong cái hai cái mẫu này là một bộ đôi, chúng tôi cho là một cái bộ đôi cực kỳ đặc sắc. Thì các anh chị có thể trang trí ở quầy lễ tân, hoặc là trang trí ở nơi vách ngăn, hoặc là ở ngoài cái bức tường, cũng tạo nên một cái bức tường đẹp và chất lượng, vừa lấy gió và vừa thoáng khí từ bên ngoài và lấy ánh sáng. Thì đặc biệt là với cái gạch bông gió là cho những ngôi nhà ống nằm ở hướng Tây, đặc biệt là cực kỳ có nhiều nắng, thì đây là một cái điểm nhấn mà có thể vừa tạo một cái mảng gạch bông gió nghệ thuật, và đồng thời cho các anh chị cũng một cái che nắng bớt, để ngôi nhà chúng ta được mát mẻ hơn và dễ chịu hơn. Thì với những cái mẫu hoa văn gạch bông gió cực kỳ đẹp như thế này, đủ để làm say lòng những các bạn là kiến trúc sư, hoặc là những bạn yêu nghệ thuật. Thì hãy đừng để riêng cho mình, mà hãy share với bạn bè của mình nếu như đang tìm những cái mẫu bông gió chất lượng và đầy nghệ thuật. Thì mách nhỏ cho các bạn là trong cái không gian của mình á, là mình có thể mình tạo cái hiệu ứng ánh sáng, để mà khi mỗi một cái khi mà buổi tối chúng ta bật đèn lên thì nó sẽ tạo hiệu ứng 3D cực kỳ đẹp. Thì các anh chị cứ nhìn một cái bức tranh này là nó không phải là một cái bức tường bình thường, hoặc là một cái cổng bình thường nữa, mà nó là một cái chiếc cổng mang đầy cái tính nghệ thuật ở trong không gian sống. Và tại sao mọi chúng ta lại chấp nhận với những gì mà trước đây ông bà chúng ta có, mà chúng ta hãy tiếp tục sáng tạo hơn nữa các anh chị nhé, để cho cuộc sống của chúng ta thêm đa dạng và có nhiều cái màu sắc ở trong cuộc sống. Thì cuộc sống nếu như muôn màu sắc, và cái màu sắc đó là những cái màu sắc tích cực, thì luôn tạo cho chúng ta những cái điều vui nhộn và thích thú hơn, hứng khởi hơn cho những ngày làm việc, và hạnh phúc hơn, vui vẻ hơn và trẻ đẹp hơn. Chúc các anh chị luôn luôn giữ sức khỏe để vượt qua cơn đại dịch này nhé. Chào các anh chị.